Ồ, hello và xin chào tất cả các bạn với kênh của mình là Vampy đây. Hôm nay mình sẽ làm một clip treo xe vào bếp để lấy cây Katakuri nha. Không, nhầm chìa khóa rồi Katakuri. Nếu nói kỳ thì mình sẽ giờ người ta mình nói các bạn sẽ không hiểu. Ok, ok giờ bắt đầu đó rồi. Xin chào các bạn đi. Ok, let's go. Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees. Hold
Ok, và bây giờ mình đã lấy được cái chìa khóa mở cánh cổng để lấy chiếc Mochi nha mọi người. Và mình sẽ đi thôi. Đây rồi, thẳng chó này ra thôi. Cơ mà mình đã lấy được chiếc Mochi rồi nha. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau.